Chào các bạn, mình mong các bạn có một ngày thật là vui. Hôm nay mình cho các bạn xem nha. Động cơ này nó bị misfire ở máy số 1 và người thợ họ đã thay buji rồi nè, cũng như là đổi cái cục đánh lửa từ máy số 1 qua máy số 4 để cho khách hàng họ chạy một thời gian thì bây giờ họ trở lại và cái đèn báo lỗi nó nổi lên lại. Thì mình kiểm tra thì thấy đúng là số P301, có nghĩa là động cơ số 1 đây, cho cái động cơ có dung tích là 1.6 lít 4 xi lanh này nó nổi cái đèn lên, thì chứng tỏ là thay buji cũng như là đổi cái cục đánh lửa này nó vẫn không hết nha các bạn, nó vẫn ở vị trí cũ, có nghĩa là ở máy số 1. Thì bây giờ là có thể là về hệ thống đường dây điện hoặc là cái kim phun xăng. Thì hôm nay mình sẽ xem coi nó như thế nào nha các bạn. Cho các bạn xem cái buji của hai máy nha, coi nó có khác nhau không. Bây giờ mình tháo ra là cái máy số 1 và máy số 2. Đây số 1 này nha, này máy số 2 nè. Trước tiên các bạn nhìn ở trên cái đỉnh của nó coi, cái chỗ đánh lửa đó, nó có hai cái màu khác nhau ha. Bên đây là nó màu xám hơn và đây nó màu tối, màu đen một chút mà khô. Cái máy này nó, cái buji này mình nhìn thấy là nó đốt rất là bình thường nha các bạn, không có bị ăn dầu xăng hay là ít gió nha các bạn nhìn thấy đó. Thì nói chung thì mình nhìn thấy là cái buji của máy số 1 này nó sạch hơn và nó tối hơn. Nếu như các bạn để ý nhìn kỹ thì sẽ thấy khác biệt. Và cái loại buji này nó các bạn là loại iridium, và mình sử dụng nó cho tới khoảng chừng 120.000 dặm mới thay một lần nha. Và nó rất là nhỏ, dùng cái con ốc số 14 á, 14mm rồi để tháo ra chứ không phải 5/8 nhưng những loại xe trước nha các bạn, nó rất là nhỏ. Rồi thì mình nghi ngờ rằng là cái xe này đó các bạn, nó bị rỉ nước máy vào bên trong cái lồng xi lanh của máy số 1 cho phiên bản này. Tại phiên bản này cũng là 2011 Toyota Prius, nhưng mà là nó đã có tới gần hơn 200.000 dặm rồi các bạn, cũng rất là nhiều. Thì giờ mình nghi ngờ vậy thôi, thì hôm nay mình sẽ làm nội soi ở bên trong cái lồng xi lanh của máy số 1 với cái máy camera nên cho các bạn xem coi có đúng phải là ở bên trong nó có bị rỉ nước không. Tại vì khách hàng nói đó, một khi buổi sáng sớm á, thường á, nổ máy lên thì nó rất là rung rồi chạy một chút thì nó có thể là nó chạy bình thường lại, nhưng mà nó vẫn có cái mã số đó là P301. Thì hôm nay mình sẽ dùng cái máy camera của Snap-on để mình nội soi nó ở bên trong máy số 1 cũng như là máy số 2 để cho anh em cũng như các bạn học hỏi thêm. Rồi mình cũng muốn biết là có phải bị rỉ không nha, rỉ nước ở trong cái máy số 1 hay không, rồi mình có thể nói chuyện với khách hàng là xe bị hư cái gì. Lần nữa các bạn xem cái buji nè, chứng tỏ là máy số 1 có chạy khác với cái máy số 2 nha các bạn, hai cái màu nó khác nhau nè. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái đồ nghề đó mình cho các bạn xem, mình nội soi nó và mình tìm thấy cái gì trong đây nha. Khách hàng họ cũng bực mình lắm rồi, là tại vì họ đem lại lần này lần thứ 3 rồi. Thì bây giờ mình phải coi có phải là bị rỉ nước ở trong đó không. Thì các bạn biết nếu mà rỉ là có thể là bị cái gioăng, cái gasket giữa cái lốc máy với cái block. Rồi nó rỉ nước vô. Xe thì không có bị nóng máy nha các bạn, không có bị nóng máy, hoàn toàn không có bị nóng máy. Thì có thể nếu mà rỉ nó rỉ rất là ít, mà mực nước thì mình cũng không thấy nó bị hụt đi nha các bạn. Mực nước nó bên đây nè. Rồi hôm nay thì mình sẽ dùng cái máy này nha các bạn, chắc có lần mình cũng đã cho các bạn xem rồi. Hiệu Snap-on, model là BK8500, cũng 3 năm rồi nha các bạn, không có mới lắm. Mình bật on lên thì nó chức năng nó cũng rất là tốt, là có camera ở những cái đầu này nè các bạn, phía trước và bên hông, cũng như là có camera ở phía sau cái phần này luôn. Bạn nhìn thấy nè, có thể chụp hình hoặc là quay phim để mình làm tài liệu, cũng như là những thông tin mình cho khách hàng biết xe của họ bị như thế nào, rất là tốt. Thì nếu mà anh em nào mà trong nghề mà chuyên hay là có tiệm chuyên sửa máy móc, hoặc là cần phải kiểm tra những cái phần bên trong đó để đỡ mất thời gian, thì có cái máy này nè các bạn, rất là tiện. Như mình nói vậy đó, nếu như mà hồi xưa đó mình không có cái máy này đi các bạn, bây giờ mình nghi ngờ là có nước ở trong đó
thì mình cũng đâu có thể là dễ dàng tìm được cái bình đó các bạn. Có thể là mình phải tháo những cái bộ phận ở phía trên ra, rồi mình đi sâu vào bên trong mình mới biết được. Bây giờ có cái này nè, thì có cái camera mình đi vào bên trong đó mình có thể nhìn thấy. Chỉ cần là mình tháo cái tánh lửa ra thôi, rồi tháo cái buji ra thôi, và mình dùng cái đầu của camera này nè, rất là nhỏ, mình đi vào trong cái lỗ của cái buji thì mình có thể kiểm tra được tất cả mọi thứ trong cái lồng xi lanh đó nha, từ cái xúc bắp cho đến cái bít tông, hoặc là cái lồng xi lanh nó có bị xước không, xúc bắp nó có bị gãy, nó bị mòn, có bị rỉ nước, rỉ nhớt, bất cứ cái gì nha các bạn. Rất là tiện, rất là tốt, tiết kiệm thời gian rất là nhiều cho người thợ. Rồi bây giờ mình bật nó on lên nha, cái này nó chưa có on nè. Để mình chỉnh cái camera cao lên một chút nha. Thì mình nghi ngờ là cái máy số 1 nó bị rỉ nước nha, rỉ nước máy vào trong cái lồng xi lanh, nên một khi mà sáng đó mình nổ máy lên đó các bạn, mình nổ máy lên là nó rất là rung. Để coi camera này nó đã rồi các bạn thấy không, mình để qua bên này đi ha, để cho anh em nhìn thấy dễ. Rồi. Đây mình chỉnh ánh sáng lên nè, mình bấm lên nè các bạn. Đó. Nắp nhớt này các bạn thấy không? 0W20. Để đây cho các bạn dễ nhìn thấy đi ha. Để đây đi. Chỗ góc nào nó không có bị phản ánh sáng. Mình tìm cái chỗ nào mà cho nó thật là rõ để anh em nhìn thấy nha. Rồi, các bạn tập trung vào trong cái máy nha, mình sẽ đi vào từ từ. Đó, máy số 1 đó các bạn. Bây giờ đi máy số 2 đi nha. Tại vì là máy số 2 không có bị misfire rồi. Mình coi nó như thế nào trước, rồi mình sẽ so sánh nha các bạn. Đó, cái lỗ buji không rất là rõ. Nè, mình có thể chỉnh ánh sáng này các bạn nè. Đó, bớt đi. Tăng ánh sáng. Mình sẽ đi qua cái lỗ buji này. Đó, các bạn thấy không? Trước tiên là mình đã nhìn thấy cái đỉnh bê tông rồi. Sạch và khô nha, không có bị đóng carbon. Cho cái phiên bản này là 2011 mà đã hơn 200.000 dặm rồi. Không có bị đóng carbon. Các bạn thấy không, trên đỉnh bê tông mình nhìn thấy cái chữ là B nè, có lại bê tông lại B nè, các bạn thấy không? Bây giờ mình sẽ chuyển qua cái camera bên hông để mình nhìn xung quanh cái lồng xi lanh cũng như là cái xúc bắp, nếu như nó mở hay nó đóng nha các bạn. Nè. Chọn đây. Chưa đổi qua anh ta. Đây. Chắc mình mang bao tay quá. Đó. Các bạn thấy lồng xi lanh không? Giờ mình đi xuống dưới đáy của cái bê tông nè. Đây là cái đáy nè. Và mình sẽ quay xung quanh cho các bạn xem. Coi cái bê tông này, cái đỉnh bê tông này xung quanh nó sạch như thế nào nha. Và cái lồng xi lanh đó các bạn thấy không? Cái lồng xi lanh ở chỗ cái khu vực gần chỗ cái đỉnh bê tông đó rất là sạch nha, không có dấu chày gì nữa nha các bạn. Cho phiên bản hơn 200.000 dặm rồi. Cho đây xước một chút nè, nhưng mà xước cái đó là mình nghĩ là bình thường thôi nha các bạn. Đây nè. Chừng nào xước mà có thể là các bạn đi cái ngón tay qua đó. Nè, ở đây có phần xước nè. Mình nghĩ chắc không sao đâu. Rồi mình đi lên cho các bạn xem xúc bắp cũng như là cái gioăng, cái gasket đó. Nè các bạn thấy không? Một cái xúc bắp mở nè. Quay lại cho đây các bạn thấy. Rồi cái xúc bắp này đóng nha, hoàn toàn đóng luôn các bạn thấy không? Cũng sạch ha.
Mình gọi là cái này là cái đáy của cái súp bắp nha, sạch, có một chút carbon đóng ở đó đó. Đây, bạn thấy không? Rất bền. Cái này cái mỡ nè, rất là rõ ha các bạn ha. Nếu mà nó bị mòn hay là nó bị nứt hay nó bị gãy là các bạn có thể nhìn thấy ở đây được không? Đó, hai cái súp bắp xả mỡ nè, và hai cái súp bắp nạp thì đóng nha. Còn cái phần này đó các bạn, phần các bạn nhìn thấy ở đây nè, ngay chỗ đây nè, cái lằn này nè các bạn, cái lằn này là cái gioăng đó, cái gasket giữa cái lốc máy và cái head đó các bạn, chỉ lên head nè, cái gasket là đây nè các bạn. Thường nó rỉ nước là ở đây nè, nếu nó bị rỉ nước ở chỗ này nè nha các bạn. Rồi, đây là súp bắp nạp nè, đóng nha các bạn. Đó, các bạn nhớ nha, đây là cái gioăng nè. Phần ở trên đây là cái cylinder head, phần dưới đây là cái lốc máy nha các bạn, còn đây là cái gioăng nè, gasket đó. Rồi, mình sẽ đi qua máy số 1 cho các bạn xem. Đây, mình đi vô này các bạn. Giờ mình chỉnh cái camera ở trên đỉnh nha. Đó. Máy số 1 nha. Máy này bị misfire nè. Hồi nãy cái đầu bê tông, hồi nãy cái máy số 2 cái đỉnh bê tông khô và sạch. Cái này các bạn thấy không? Nó không được sạch như cái số 2 nha. Và cũng là loại B nè. Cái loại B này nhìn nó rất là rõ. Các bạn thấy không? Rất là rõ. Cho các bạn xem lại cái bên này nè. Rồi cái lỗ đâu rồi nè. Cái B này các bạn biết là chữ B thôi nhưng mà nhìn không rõ. Vẫn có carbon đóng nhưng mà xung quanh thì cũng tương đối khô và sạch. Còn bên đây có vẻ như là ẩm ướt, sạch đều nhưng mà là ẩm ướt nha các bạn, chứng tỏ là có nước coolant, nước máy đó nó vào bên trong nó làm sạch. Đây mình nhìn thấy chữ B rất là sạch nha các bạn. Các bạn thấy không, cứ như là ẩm ướt ha, chữ B. Bây giờ mình sẽ đưa qua cái camera bên hông nha. Đó, bên hông mình xuống dưới đáy cho các bạn xem nha. Chưa gì mình nhìn thấy có nước nè các bạn, nước rất là nhiều ở lòng xi lanh nè, cái tường của cái xi lanh đó nè. Mình đi một vòng nha. Nước đó, các bạn thấy nước không nè, nước nè, giọt nước nè. Chưa gì mình đã thấy giọt nước rồi các bạn. Nước nữa nè các bạn. Vậy là chứng tỏ xe này bị rỉ nước qua cái gioăng giữa cái lốc máy và cái cylinder head nha. Đấy, xung quanh nước không nha các bạn, mình vẫn đang quay nè, 360 độ. Thì thường nước nó vào đây đó các bạn là do cái cylinder head. Cái thường gặp đó là cái gioăng. Cái gioăng đó, cái gasket đó. Hai nữa là cái cylinder head nó bị nứt. Bây giờ mình sẽ chỉnh qua cái camera bên hông để cho các bạn xem. Chỉnh ánh sáng lên cao nha, coi phải là ở chỗ cái gioăng nào nha các bạn. Rồi mình đi lên từ từ nè cho các bạn xem coi súp bắp như thế nào. Trước tiên mình cho các bạn xem súp bắp đi nha. Đây súp bắp nè, súp bắp nạp nè, đang vừa mở nè. Rồi bây giờ mình tìm cái chỗ bị rỉ nha các bạn. Các bạn thấy cái gioăng không? Nè. Nó không được sạch như cái số 2 ha, cái máy số 2, động cơ số 2. Mình tìm cái chỗ bị rỉ nha các bạn. Quay từ bên tay trái qua bên tay phải nè.
Đây là mình nghi là bị rỉ ở đây nè các bạn. Đó, ướt xuống dưới đây nè. Mặc dù mình không nhìn thấy cái giọt nước ở ngay chỗ cái gasket, là xe này họ đậu. Và vị trí rỉ là ở đây nè. Đây, vị trí rỉ là chỗ này nè, mình nghĩ là chỗ này nè các bạn. Đó, ướt xuống dưới nè. Các bạn thấy giọt nước không? Nè, nước nè. Đó, nước đó các bạn. Ở đây nè. Đi lên coi. Rồi, với cái máy này các bạn có thể dễ dàng biết được cũng như là chuẩn bị được ở trong lòng xi lanh coi nó bị hư cái gì. Như trường hợp xe này thì là bị rỉ nước và mình nghi ngờ như vậy, thì mình nhờ có cái máy này mà mình biết chắc là cái xe này bị rỉ nước là do cái gioăng, cái gasket ở giữa cái lốc máy và cái cylinder head nó bị hư nha các bạn. Thì mình sẽ nói khách hàng là bây giờ mình sẽ tháo cái phần trên ra và mình sẽ kiểm tra cái gioăng đó. Nếu như mà khách hàng đồng ý làm đó thì mình sẽ tháo ra và mình cho các bạn xem cái cách thức mình tháo ra nó như thế nào, và mình sẽ kiểm tra rất là kỹ cũng như là tỉ mỉ từng chi tiết của cái gasket đó nó bị rỉ từ ở chỗ nào nha, cho cái máy số 1, động cơ máy số 1. Các bạn nhìn thấy đó nè, nhìn gần rồi các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn thật là nhiều đã xem video này. Mình hẹn các bạn ở video tới nha.